Chắc hẳn những bạn có niềm đam mê về thế giới game đều đã nghe về thương vụ Microsoft mua lại Activision Blizzard với giá 68,7 tỷ đô la Mỹ. Từ con số này, chúng ta có thể thấy giá trị của ngành công nghiệp game thật sự rất lớn, không hề thua kém những ngành công nghiệp truyền thống. Từ những tựa game sơ khai như Pac-Man, Tetris, Pong cho đến thương vụ đình đám ấy, có rất nhiều tựa game đã góp phần định hình và phát triển ngành công nghiệp này. Hôm nay, chúng mình sẽ cùng điểm qua một vài tựa game tiêu biểu trong số đó. Đầu tiên, chúng mình sẽ đến với thể loại game bắn súng cấp nhìn thứ nhất, hay còn được biết đến là FPS. Những tựa game đầu tiên thuộc thể loại này có thể kể đến là Wolfenstein 3D, Doom hay Half-Life. Tuy nhiên, dòng game mà hôm nay chúng mình muốn nói đến là Counter-Strike. Tiền thân là một bản mod do Minh Lê và Jess Clifford tạo ra dựa trên engine Gold Source của Half-Life. Phiên bản Counter-Strike đầu tiên được Valve mua bản quyền và thương mại hóa tháng 9 năm 2000. Các phiên bản Counter-Strike đã ra mắt gồm có Counter-Strike gốc, Counter-Strike Condition Zero ra mắt vào tháng 3 năm 2004, Counter-Strike Source ra mắt vào tháng 10 năm 2004, Counter-Strike Global Offensive ra mắt vào tháng 8 năm 2012 và một số bản spin-off do các bên thứ ba phát triển. Lối chơi của dòng game này khá đơn giản. Người chơi sẽ chọn một trong hai phe, Terrorist, khủng bố hoặc Counter-Terrorist, chống khủng bố, dùng súng và các loại trang bị khác để chiến đấu với nhau, hoặc hoàn thành các nhiệm vụ như đặt bom hay giải cứu con tin. Sau mỗi vòng đấu, người chơi sẽ được thưởng tiền in-game để mua trang bị cho những vòng đấu sau. Counter-Strike sở hữu lối chơi có chiều sâu, dễ tiếp cận nhưng khó làm chủ. Cơ chế bắn súng với hệ thống vũ khí đa dạng, mỗi súng có ưu nhược điểm khác nhau. Độ giật súng chân thực, tiên phong cho chế độ chơi đặt bom, gỡ bom. Đến bây giờ, Counter-Strike vẫn là một trong những game đứng đầu về số lượng người chơi. Các giải đấu chuyên nghiệp vẫn thường xuyên được tổ chức. Một số sản phẩm ra mắt sau này như Crossfire của Smilegate hay Valorant của Riot Games lấy ý tưởng nhiều từ dòng game này. Tiếp theo, chúng mình sẽ nhắc đến dòng game StarCraft thuộc thể loại RTS hay chiến thuật thời gian thực. Trong một trò chơi RTS, người chơi sẽ điều khiển và tạo ra các đơn vị và công trình để chiếm quyền điều khiển và khai thác tài nguyên trên các khu vực của bản đồ và phá hủy tài sản của đối thủ. Những tựa game phổ biến thuộc thể loại này có thể nhắc đến như series Warcraft, Age of Empires thường được biết đến ở Việt Nam là Đế chế, hay Command & Conquer Red Alert. Nói về StarCraft, đây là một dòng game khoa học quân sự viễn tưởng xoay quanh cuộc chiến giữa ba chủng tộc Terran, Zerg và Protoss để giành quyền thống trị Corporate Sector, một phần của giải ngân hà. Ưu điểm lớn nhất của StarCraft là việc cân bằng hoàn hảo ba chủng tộc khác nhau về tính chất, về các đơn vị quân dẫn đến việc cần những chiến thuật khác nhau, trong khi các tựa game cùng thời chưa làm được điều đó. Những chiến thuật được tạo ra cho StarCraft về sau được sử dụng lại cho các tựa game RTS khác. Có thể nói, StarCraft là game đầu tiên định nghĩa khái niệm eSport, đồng thời là tựa game tái định hình dòng game RTS. Tuy không còn phổ biến như giai đoạn hoàng kim, những giải đấu StarCraft 2 chuyên nghiệp vẫn được tổ chức thường niên. Nhắc đến eSports thì chúng ta không thể không nhắc đến thể loại MOBA, thể loại phổ biến bậc nhất hiện nay. Những tựa game tiêu biểu cho thể loại này bao gồm Dota 2, Mobile Legends và tựa game mà chúng mình muốn đi sâu vào trong video ngày hôm nay là League of Legends, tựa game xứng danh huyền thoại của thế kỷ 21. League of Legends hay Liên minh huyền thoại được Riot Games phát triển dựa trên nguồn cảm hứng từ bản mod Defense of the Ancients, viết tắt là Dota, cho game Warcraft 3 thuộc thể loại RTS mà chúng mình đã đề cập ở trên. Tuy nhiên, League of Legends đã được đơn giản hóa đi rất nhiều để game thủ dễ tiếp cận hơn. Khác với các game ở thể loại RTS, League of Legends chỉ yêu cầu người chơi điều khiển một tướng, champion, hoặc cùng lúc một tướng và một đơn vị khác tùy theo kỹ năng của tướng đó. Một trận đấu sẽ được bắt đầu với hai đội đối đầu với nhau, mỗi đội gồm 5 thành viên, mỗi thành viên sẽ được chọn một trong số 158 tướng để điều khiển và thực hiện các mục tiêu trong trận đấu. Mục tiêu chính của mỗi đội là phá hủy lần lượt các công trình của đội đối phương để có thể tấn công vào nhà chính và giành chiến thắng. Đồ họa thân thiện, lối chơi dễ tiếp cận nhưng vẫn đảm bảo chiều sâu và việc League of Legends hoàn toàn miễn phí đã giúp tựa game này đạt được đến độ phổ biến như hiện tại. Cho đến thời điểm hiện nay, League of Legends là game có số lượng người chơi và người theo dõi các giải đấu nhiều nhất trên thế giới. Hệ thống giải đấu chuyên nghiệp của League of Legends có tính hoàn thiện, quy mô lớn và tính thương mại cao nhất trong ngành công nghiệp game hiện thời. Ở hầu hết các khu vực trên thế giới, các giải đấu League of Legends chuyên nghiệp đều được Riot tổ chức và quản lý thường niên. Các tổ chức gaming lớn hiện nay như G2 ở châu Âu, Team Liquid ở Bắc Mỹ, T1 ở Hàn Quốc hay Invictus Gaming ở Trung Quốc đều sở hữu cho mình một đội tuyển League of Legends chuyên nghiệp.
Điều đó đã cho thấy League of Legends có sức ảnh hưởng lớn như thế nào đối với nền gaming các nước. Và thể loại cuối cùng mà chúng mình muốn nhắc đến ngày hôm nay sẽ là RPG, thể loại game nhập vai, đặc trưng bởi những cốt truyện đồ sộ không hề kém cạnh so với những bộ phim điện ảnh. Thể loại này có thể được chia nhỏ ra thành rất nhiều nhánh nhỏ khác nhau. Tuy nhiên, sự khác biệt với các nhánh nhỏ này không quá rõ rệt giữa các tựa game. Các nhánh nổi bật bao gồm Action RPG, Tactical RPG, MMORPG, Sandbox RPG, vân vân. Tiêu biểu cho các thể loại này chính là các series game huyền thoại như God of War, Assassin's Creed, World of Warcraft hay GTA. Tuy nhiên, dòng game kinh điển nhất của thể loại này chính là Diablo, được phát triển bởi Blizzard Entertainment. Cốt truyện của game diễn ra ở thế giới giả tưởng Sanctuary, xoay quanh cuộc chiến giữa thiên thần và ác quỷ, ở giữa là con người bị lôi kéo bởi cả hai phe. Người chơi sẽ nhập vai vào một nhân vật thuộc một chủng tộc nhất định, thực hiện các nhiệm vụ và tích lũy điểm kinh nghiệm, trang bị và tiền in-game để đi theo cốt truyện từ đầu đến cuối. Các phiên bản chính của Diablo gồm Diablo 1, 2 và 3 lần lượt được ra đời vào các năm 1997, 2000 và 2012. Cả 3 phần của Diablo đều sở hữu cốt truyện hấp dẫn và có chiều sâu, định hình nên các cơ chế nổi bật của game như các lớp nhân vật hay hệ thống cày tích lũy tài nguyên trong game. Cho đến hiện nay, Diablo vẫn là một series game được lấy làm cảm hứng phát triển cho rất nhiều tựa game nổi tiếng như Path of Exile, Torchlight hay một hiện tượng MMORPG gần đây nhất trên Steam là Lost Ark. Vậy là bọn mình đã phần nào tổng hợp nên những tựa game mà bọn mình cho là kinh điển và góp phần định hình nên ngành công nghiệp game từ tuổi sơ khai. Trong các video sắp tới, bọn mình sẽ phân tích kỹ hơn vào từng thể loại và game cụ thể để giúp các bạn có một góc nhìn sâu hơn về ngành công nghiệp này. Do đây là video đầu tiên của bọn mình nên có thể còn nhiều thiếu sót. Nếu các bạn thấy hay thì hãy ủng hộ bọn mình bằng cách like, share và subscribe. Nếu các bạn có ý kiến đóng góp thì hãy để lại ở phần comment và cùng đón chờ những video tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn.